một chút ngọt ngào, thơm hương kem sữa vani, vị ngọt thanh của caramel, mềm núng na núng nính. Đó là hấp dẫn chưa, hấp dẫn chưa? Nhìn thôi là muốn cắn một miếng rồi đúng không? Mọi người cùng My vào bếp làm món bánh này nha. Đầu tiên mọi người bắt một cái nồi nhỏ lên bếp, cho 60g đường vào, bật bếp lên. Rồi bạn cho thêm 15ml nước lọc vào. Mình đun ở lửa vừa tầm khoảng 5 phút. Khi đường bắt đầu sôi lăn tăn thì mình nhớ hạ lửa nhỏ bớt để cho không bị cháy nồi nha. Khoảng 5 phút sau thì đường bắt đầu chuyển sang màu vàng. Khi vừa chuyển sang màu nâu sậm thì bạn cho thêm khoảng 15ml nước nóng vào và mình đun thêm khoảng 1 phút thôi ha. Đây bạn nhìn đây, caramel của mình đã được rồi đây. Mình tắt bếp và cho phần caramel này ra tô để nguội. Trong thời gian mình chờ phần caramel nguội bớt thì mình chuẩn bị phần custard pudding nha. Để chuẩn bị phần custard pudding, mình cho vào tô 3 quả trứng gà và 2 lòng đỏ trứng. Mình đánh cho lòng đỏ tan ra và quyện với lòng trắng trứng, sau đó cho thêm 50g đường vào và mình tiếp tục mình đánh cho tan đường để cho cái phần trứng và đường được hòa quyện lại với nhau như thế này. Mình sử dụng lại nồi nấu caramel hồi nãy và mình cho vào trong nồi 230ml sữa tươi không đường, 120ml kem sữa tươi và 15ml tinh chất vani. Nếu mà bạn không có tinh chất vani thì bạn có thể dùng vani thanh cây hoặc là bột vani đều được hết. Mình khuấy đều và đun hỗn hợp sữa vừa đủ nóng. Sau đó thì mình đổ hỗn hợp sữa vào phần trứng và khuấy đều. Bí quyết để phần custard pudding được mềm mịn thì mình sẽ lọc hỗn hợp trứng sữa qua rây. Bây giờ mình chuẩn bị phần đế bánh đây nào. Để làm phần đế bánh thì bạn cho vào 2 quả trứng gà, 25g đường. Mình trộn đều lên, tiếp tục đánh cho hỗn hợp đường và trứng được tan ra. Mình chuẩn bị trước một khay nước nóng tầm khoảng 80 độ. Sau đó mình đặt tô trứng và đường vừa mới khuấy xong vào trong khay nước nóng. Mình tiếp tục mình đánh đều cái phần hỗn hợp trứng đường này đến khi mình đo được nhiệt độ của hỗn hợp này đạt khoảng 40 độ C là ok rồi. Tiếp theo mình ngâm 15ml sữa và 15g dầu thực vật vào trong khay nước nóng tầm khoảng 15 phút. Mình lấy tô trứng ra khỏi khay nước nóng và dùng máy đánh trứng để đánh bong phần hỗn hợp trứng lên thành custard như thế này. Rất là mềm, mịn. Mình đánh cho đến lúc mà bong xốp là được. Sau đó mình cho thêm 35g bột làm bánh vào. Tiếp tục trộn đều cho hỗn hợp bột và phần custard được hòa quyện vào nhau. Đến khi nó dẻo mịn như thế này là được rồi nè. Tiếp tục cho 15ml sữa và 15g dầu vào hỗn hợp bánh và mình trộn đều lên. Lý do mình ngâm sữa và dầu vào trong khay nước nóng trước khi mình trộn bột là để cho khối bột được dẻo mịn và vẫn giữ được cái hương sữa tự nhiên để cho bánh được thơm hơn nha. Mình trộn đều tay cho khối bột được dẻo mịn như thế này là được rồi nè. Phần caramel nãy giờ cũng đã nguội rồi nè mọi người. Ở đây thì mình dùng khuôn thủy tinh với dung tích khoảng 1 lít. Mình lần lượt đổ phần hỗn hợp custard pudding vào. Phần trên cùng là hỗn hợp bột đế bánh. Để lớp đế bánh được mềm mịn không bị rỗ thì mình dùng một que tăm hoặc là một đôi đũa nhỏ mình đánh tan những cái lớp bọt khí ở phía trên.
Bây giờ thì chuẩn bị nướng bánh thôi. Mình chuẩn bị lò nướng trước ở 160 độ và một khay nước nóng. Mình đặt và hỗn hợp bánh vào trong khay nước nóng tầm khoảng 20 phút trước. Sau đó đem đi nướng ở 150 độ tầm khoảng 40 phút. Ta-da! Bánh nướng mới ra lò đây mọi người ơi. Sau khi nướng xong thì mọi người bảo quản trong tủ lạnh tầm khoảng một đêm, còn 8 tiếng đồng hồ nha. Và đây là thành quả của mình sau một đêm đây. Khui ra xem nào. Cảm nhận đầu tiên là mùi thơm, rất thơm nha. Hương thơm của sữa và hương vani, nức mũi luôn á mọi người. Để cắt bánh không bị vỡ thì bạn nên làm nóng dao trước và lau khô nha. Mình chuẩn bị một chiếc đĩa, sau đó mình úp ngược bánh lại như thế này. Món bánh custard pudding này thì mọi người có thể dùng làm món tráng miệng hoặc là những buổi tiệc trà chiều cùng tán gẫu với bạn bè đều được hết nha, rất là phù hợp luôn á. Mấy đứa nhỏ nhà mình rất là thích món bánh này luôn á, và cứ hôm nào rảnh hoặc là cuối tuần thì mình đều làm món bánh này để chiêu đãi cho cả nhà đó mọi người. Nhìn đây, lớp caramel vàng ươm óng ánh và hương vani, hương sữa thơm cực kỳ, thơm khắp cả gian phòng này luôn rồi mọi người ơi. Phần custard pudding thì mềm núng na núng nính. Phần đế bánh rất là xốp và mềm, độ ngọt vừa phải. Bạn dùng chung với tách trà hoa cúc hoặc là hoa hồng, rất là thích hợp nha. Bây giờ thì mời mọi người dùng bánh custard pudding nhé. Nếu bạn cũng là fan của loại bánh này, nhớ để lại comment và nhấn nút like, đăng ký kênh để ủng hộ K-Buy Me nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều, hẹn gặp lại ở những video sau nha.